có 2 đứa con gái thì một đứa nó lấy ở Hà Nội thì nó lại sướng. Còn con này thì mang tiếng lấy ở gần nhưng mà rơi vào cái nhà khổ, nó ghê gớm, nó không quan tâm gì đến. Bây giờ sống khổ sở. Đấy, mẹ bảo con bảo là về đây ở với mẹ thì mẹ con ở với nhau. Chứ con cứ ở vấn vương với cái thằng Thảo ấy, ở mãi cái nhà đấy làm gì? Ở cái nhà đấy thì cái bà mẹ chồng thì không có cái tình cảm gì mà ghê gớm như thế. Nhưng mà cái thằng Thảo đấy nó cứ bảo là nó thương con, nhưng mà con về đây mấy ngày rồi đấy, nó có thèm lên đây nó hỏi han gì đến con đâu. Cho nên là về đây ở mẹ, về đây ở mẹ. Khổ đấy, khổ con tôi thế đấy. Đấy, con cứ về đây với mẹ. Đây này, mẹ có mình nên như con cứ về đây với mẹ chỉ có sướng. Rau quả vườn đầy tốt luôn kia. Rồi thì gà, chó đầy, gà tinh, gà to, gà ngon. Con cứ về đây là mẹ khác chăm con đến nơi đến chốn, con chả phải thiếu cái gì cả. Con không ở cái nhà đấy làm gì cả. Ồ, con tôi thấy con cứ về đây ở với mẹ thì con biết cái gì đấy. Về đây ở với mẹ nên sung sướng, còn thì ở dưới đấy thì cái bà mẹ chồng đã ghê gớm rồi. Cái thằng chồng thì nó lại chẳng quan tâm đến con. Thế con về đây thì hôm đấy nay nó có thèm giòm ngó gì đâu. Cho nên là thôi cứ về đây rồi mẹ, hai mẹ con thì mẹ hát chăm con đến nơi đến chốn, không phải khổ. Con cứ về đây rồi mẹ con bao bọc lấy nhau rồi thì con khác trông nom con hẳn hoi. Không thì cái bà ở đấy, cái bà mẹ chồng ấy thì ghê gớm. Thì thôi thì con có cái khuyết điểm đấy, nhưng mà thôi thì chỉ không trời không cho con được sinh được cháu thì phải chịu làm nào. Con cái con làm ăn thì con chả phải chê trách cái gì cả. Xem con gái mẹ biết gì này. Thế sao con vẫn bảo là chồng con vẫn thương con mà nó lại để cho con khổ thế này. Còn cái bà mẹ chồng con ấy, cái bà đấy thì bà không có một cái gì là cái phúc hậu gì cả. Cho nên là con không nghĩ thương tiếc gì cái bà đấy cả. Cho nên là bây giờ con cứ về đây con ở với mẹ. Thế thằng Thảo nó bảo là nó vẫn thương con. Thế nhưng mà cứ để nó lên đây, nó nói chuyện với mẹ thì mẹ sẽ nói chuyện với nó. Mà nếu mà nó đón con về, vợ chồng vẫn thương yêu nhau thì đón con về, thì nếu về thì con về con ở đâu thì ở, chứ không được ở cái nhà đấy nữa. Mà không coi như là không về cái nhà đấy nữa, không có cái bà mẹ chồng ấy nữa thì mẹ mới nhất trí cho về nhá. Thế còn thì nếu mà con nhất trí con ở đây với mẹ thì mẹ sẽ đảm bảo cuộc sống cho con. Có 2 mẹ con thì không lo gì con ạ, cứ vô tư đi, mẹ khác lo được cuộc sống cho con. Thế con cứ ngồi đây con nghỉ ngơi nhé, để mẹ đi ra vườn mẹ tưới tắm tí rau tí cỏ nhá. Thế con cứ ngồi đây, mẹ đi ra mẹ tưới rau cho gà ăn cái nhé. Cứ ngồi nghỉ đi, cứ ngồi nghỉ đi nhé, mẹ ra mẹ tưới rau cho gà ăn. Đêm khổ nghĩ thương con bé nó sảy thai mà lại gặp cái bà mẹ chồng ghê gớm đánh đá đối xử với con mình khổ.
không thương con dâu một tí nào, thương con quá, thuê đành đón con về chăm sóc cho con cho nó khỏe. Con cứ vào đi, con vào con nghỉ, con vào nghỉ để mẹ làm, không phải làm. Vào con nghỉ cho nó khỏe. Để con tưới chứ, để con tưới mẹ vào cho gà ăn nhé. Đấy, rau mẹ rồng đấy, bao nhiêu đấy, ăn thoải mái lại bán cho gà ăn. Đấy, tưới đi mẹ cho gà ăn. Con lên tưới rau xong rồi chứ. Thế đấy, mẹ cho gà ăn đấy, mẹ một mình mẹ nuôi cần này con gà to như thế này rồi đấy, tinh trên 3,5 cân con này. Con cứ về đây, con thích ăn con nào mẹ thịt cho mà ăn. Lần này con gà mẹ nuôi như thế này, mẹ nuôi nữa là con làm sao mẹ nuôi, cứ về đây mẹ thịt gà thoải mái, ăn không lo gì cả. Về đây ở với mẹ, không nuôi ở cái nhà đấy làm gì cả. Sống không có tí tình nào, không ở làm gì. Về đây với mẹ hát nuôi con được tử tế hẳn hoi. Rồi con này đi vào mẹ cho ăn xong rồi. Rau mẹ băm sẵn, mẹ trộn sẵn rồi, giờ mẹ ra mẹ chỉ việc cho ăn thôi mà. Tôi đi vào rửa chân tay vào nghỉ ngơi cho nó bẩn ra rồi bẩn hết. Vào. Mẹ nuôi bao nhiêu là gà đấy, rồi nọ bà mẹ cũng bán bớt mấy con gà mái đi, nó đẻ trứng vẫn đủ ăn đấy, nhưng mà bán bớt còn để lại ít đấy, vẫn đủ trứng để cho mẹ con mình ăn. Vào rửa chân tay rồi cắt cơm rồi tắm rồi đây gần rét đây rồi nấu sớm ăn sớm thì nó đã rét, ăn thì gặp tắm thì ăn cơm nữa. Đây tắm cơm.
Đây, hôm nay con đi làm về con lên trên thăm mẹ, xin phép mẹ con đón nhà con về. Đây con lên câu chuyện này, con xin lỗi mẹ, lỗi do mẹ là con không chăm nom được, con xin lỗi mẹ, con cho con phép con đón mẹ con về. Thôi anh còn lên đây xin lỗi xin tội gì với tôi thôi. Anh lại đón con tôi về để anh hành con tôi à? Anh đối xử với con tôi không ra gì, bây giờ để con tôi nó về đây, mẹ con tôi đảm bảo với nhau. Chứ anh giờ anh lên anh lại ngọt nhạt với tôi rồi anh đón con tôi về rồi anh hành con tôi cho khổ con tôi ra. Mẹ, tôi không cho con tôi về đâu. Mẹ cho con xin lỗi, mấy hôm vợ con trên lên đây con cũng không còn tâm trạng để đi làm việc được. Mẹ cho con đón nhà con về, con hứa chúng con sẽ lo cho nhau. Thôi, về đi, anh không có để đón rước gì cả, anh về anh sống mẹ anh, con tôi sống với tôi, sống con tôi là không sống được với mẹ anh độc ác gì đâu. Thôi anh đi về đi, tôi không có đón rước gì cả, để con tôi nó ở đây sống với tôi, mẹ con tôi đảm bảo với nhau. Đây, con xin lỗi mẹ, con cũng sơ suất quá, cũng không tiến được, không nói mẹ con này mẹ biết tính con cũng còn yêu thương vợ con, để cho con đón. Tôi không lỗi tội gì cả, mà tôi cũng không cho anh đón con tôi. Thôi em về với anh nhé. Thôi anh đi về đi, không đón trước gì cả, tôi không cho con tôi về đâu. Thôi tôi không mẹ với con nhà anh, thôi anh đi về đi. Về đi, tôi không cho anh đón con gái tôi về đâu. Con gái tôi về làm người ở nhà anh, tôi không cho anh đón đâu. Thôi anh đi về đi. Anh đi về. Thế thôi, anh đi về đi. Anh lì thế à? Tôi bảo thế mà anh lại vẫn còn quay lại đây à? Vâng. Thôi anh đi về đi. Con bảo mẹ cho anh đón em về nhé. Không về cái gì cả. Con tôi đảm bảo. Đây, để con thực chuyện với mẹ. Con xin phép mẹ cho con đón vợ con về. Đây, mẹ thông cảm cho chúng con, vợ chồng con cũng còn yêu thương nhau. Chúng con không thể sống thiếu nhau được. Mẹ khắc học cho chúng con nhé. Con biết lỗi của con rồi, con cũng hứa sẽ chăm sóc vợ con. Đấy, anh cứ bảo anh hứa, đấy đợt trước anh hứa đấy. Anh hứa nhưng mà anh có giữ lời hứa đâu. Anh về anh để cái bà mẹ để anh đối xử với con tôi tổn xưa thương khổ thân như thế này, và tôi phải đón con tôi về. Đợt này tôi đón về là tôi không cho về nữa đâu. Đợt trước anh đã hứa rồi mà vẫn không đúng lời hứa, đợt này lại hứa. Anh hứa với tôi nhiều lần rồi, quả tang là 3 lần rồi, nên tôi không tin cái lời hứa của anh nữa. Hứa nhiều quá rồi, tôi không tin. Dạ, mẹ ơi, chúng con mẹ cho con đón vợ con về. Nếu mà mẹ con làm tổn thương vợ con lần nữa, chúng con sẽ mua đất, chúng con sẽ ở riêng, có được không mẹ? Mẹ ơi, mẹ có cho con đón vợ con về nhé, mẹ nhé. Đấy. Em ơi, về với anh nhé. Đấy, con gái tôi nó còn không muốn về với anh. Cho nên là tôi không muốn cho con tôi về. Con gái tôi nó còn chẳng muốn về với anh. Thôi anh cứ đi về đi. Thôi anh cứ đi về đi, để mẹ con tôi chăm sóc nhau. Tôi chăm con tôi cho nó được sung sướng một tí. Thôi anh cứ đi về đi, tôi không cho con tôi về đâu. Vâng, thế mẹ để nhà con ở đây ở với mẹ với Phúc cho cô ấy quay quả, nào con được nghỉ con lên con đón và con xong. Thế thôi anh cứ đi về đi. Em ở đây chơi với mẹ mấy hôm, anh cũng hứa đưa em lên thăm mẹ, chơi với mẹ mấy hôm nghỉ thôi. Thì em ở đây nhé, nào anh nghỉ đến như nó xong. Thế tôi mẹ con xin phép con về, thì con khác con lại lên. Thế thôi anh đi về đi. Con ơi, đi vào ông lạnh con ạ.
Thôi để cho nó về. Là một người đàn ông mà không biết đường bảo vệ vợ con thì là người đàn ông làm gì. Thôi đi vào trong nhà không lạnh. Thôi, con chào mẹ nhé, con về đây. Thôi anh đi về. Đi thôi, con đi. Để vào đây là nghỉ ngơi cho nó khỏe. Hôm nay nó rét đấy, hôm nay rét to đây thì con thì sức khỏe vẫn yếu thì vào đây nghỉ ngơi cho nó rét rồi khổ. Thế bây giờ thôi tối rồi thì con cắm cơm rồi. Thế con có muốn ăn thịt gà không? Hai mẹ con ra bắt con gà mái này vào mẹ thịt cho con ăn. Gà nhà nuôi được, ra thịt con. Hai mẹ con thịt con gà ăn nhé. Thế thằng Thảo nó bảo là hôm nó bảo là đón con về thì hai vợ chồng ở riêng thì ở đâu? Thế nó bảo là nó đón con về thì ở nhà bác con ở đâu thì con phải nói cho mẹ biết, chứ không thì nó nói là mẹ không tin nó đâu. Rồi lại mang về nhà bà mẹ chồng nhà con ở là mẹ không đồng ý đâu. Con phải nói để cho mẹ biết thì mẹ yên tâm được nhé. Thế là con sang nhà bác con ở đợt trước đấy thì các con giờ lại về đấy ở ấy hả? Thế thì nếu mà về đấy ở thì mẹ yên tâm, mẹ nhất trí. Thế còn có cái gì thì con cứ nói hết cho mẹ nhé, để mẹ biết cho thì mẹ ảnh đi yên tâm. Nếu các con về đấy ở thì được, mẹ nhất trí. Chứ còn về dưới nhà con dưới kia là mẹ không đồng ý đâu nhé. Thế con này ở đấy lại có người lại lang thang mất trí nhớ à? Thế lại rét mướt này, thế người ta có cái gì ăn ở đấy không con? Không thì con nhà vẫn có đồ ăn, chứ con mang một ít xuống để cho người ta ăn nhé. Không thì người ta lại đói rét thì khổ con. Ở nhà mẹ nấu cơm, thịt gà nấu cơm rồi con về mẹ con ăn cơm nhé. Thế con đi mình cứ ở đấy cái phúc con ạ. Thế con đi mang xuống cho người ta ăn, chẳng là thì người ta đói rét khổ. Thế con đi mẹ hát nấu cơm nhé. Mẹ nấu cơm rồi mẹ thịt gà rồi về để ăn cơm nhé. Con bé nó thế nhưng mà nó vẫn còn nghĩ cho những người khác nó ăn ở như thế. Cái bà mẹ chồng thì ngọng díu ngọng gió vào mà ăn ở không có tí phúc tí đức nào để cho người khác. Con ơi, trong tủ ấy con mở tủ ra có cái ăn đấy, con lấy con mang cho chú xem là chú ăn cái gì con lấy. Trong tủ vẫn còn cái ăn ấy, lấy con mang đi cho con cơm ở nhà mẹ ăn nấu nhé. Để nấu xong rồi con đi xong rồi về rồi con ăn cơm nhé. Để làm cái cơm gà. Con lấy cái xe đạp điện máy điện này con đi cho nó nhanh con ạ. Xe này chị nó mua ở Hà Nội nó mua về nó để thỉnh thoảng nó về nó đi chơi đấy. Chiều tối chốc có khi là nó cũng về đấy con ạ. Thế con đi cho nó nhanh rồi mà về nhé, cho nó khỏi rét. Con đi nhé, đi nhanh không con về để mẹ nhà nấu cơm thì chị nó về đấy rồi thì cả nhà cùng ăn cơm cho nó vui nhé.
chị ạ. Ăn cơm à? Ăn trưa chị. Chị biết nước nào mà em không biết. Hôm nay chị ạ, hôm nay em cũng đi xin việc ấy. Xin mấy chỗ nhưng mà giờ em không có giấy tờ tùy thân nên là người ta không cho em làm, người ta sợ em là ăn trộm ăn cắp của người ta nên người ta đuổi ra hết, người ta không nhận. Hôm nay gió rét quá thì em về đây em đốt lửa sưởi ấm tí, có làm phiền đến nhà chị không gì? Chị vừa đến ạ. Vâng. Chìa khóa nhà này hả chị? Như thế lại có tiện không chị? Chìa khóa. Thôi chị ạ, em không dám làm phiền chị đâu. Thôi chị ơi, em ngủ đây được rồi. Em ngủ đây được rồi. Thôi em vào đây em sợ, em làm sợ làm phiền đến nhà chị á. Thế chị ấy chồng chị đâu chị? Em sợ đây chồng chị lại mắng em đó. Chị chỉ trồng rau mới sang đây làm vườn không ở đây hả chị? Vâng, hôm nay rét này em thôi em cũng làm tạm đây, em đốt lửa đây cũng đỡ ấm rồi chị ạ. Vâng đấy chị ơi, nếu mà chị thấy cho em cảm ơn nhé, cho em ở đây mấy hôm nữa cho nó hết rét xong em đi tìm việc làm, nếu mà chỗ có người ta cho ở thì em ở đấy cũng được. Chứ ở đây em sợ làm phiền anh chị á. Chị đã mang cả bánh cho em nữa. Vâng, em xin chị nhé. Vâng. Em đã nhớ được gì chưa? Em chưa chị. Em đầu em rồi nó cứ mông lung đau, chả nhớ gì, em không biết em là ai. Không biết ngày xưa em như thế nào chị ạ. Em không biết tại sao em lại ra nông nỗi như này. Chị đến mở cửa. Làm băng thế được. Đây chị quay. Vâng, cảm ơn. Chị tốt thế nhỉ? Vâng, người tốt đấy. Buồn thế, chị tốt thế mà lại bị câm, khổ thân. Biết cuộc sống của chị thế nào? Mình ở đây liệu có làm phiền đến chị không? Vào trong nhà. Đi về nhà. Vâng. Cho em nhiều đấy. Chị cho em nhiều đồ đấy. Đây. Vâng. Chị chuẩn bị cái chăn cho em nữa. Sao chị tốt với em thế? Chị đi về à? Vâng, em cảm ơn chị nhé. Vâng. Chị đi về à? Chị lửa kìa. Vâng, chốc nữa em dập, chốc em xuống nó sửa em dập.
Đi, chờ sắp tối đi về cẩn thận nhé. Em cảm ơn chị nhé. Rồi vâng. Vâng, thế chào chị nhé. Đi về cẩn thận nhé. Chị tôi bình tĩnh, cho bao nhiêu sữa để vào bánh nữa. Rất là chăm. Thì đêm nay không phải ngủ ở ngoài đâu. May quá mà dép lại được. Chị đã cho vào trong nhà này, không ngủ với cái chiếc dép đâu. Chị tốt thế nhỉ? Chị tốt với mình thật đấy. Này mà lấy trí nhớ thì chắc chắn mình sẽ phải báo đáp chị ấy. Không có chị ấy thì đêm nay mình không biết phải ngủ ở đâu.